Tiên tri mới nhất của Brandon Biggs. Năm 2025, sóng thần nhấn chìm cường quốc nào? Số phận Biển Đông sẽ ra sao? Năm 2025 sắp kết thúc và một cảm giác bất an len lỏi trong tâm trí nhiều người, như thể thế giới sắp bước qua một ngưỡng cửa đầy bất trắc. Nhiều nhà tiên tri và nhà nghiên cứu cùng nhắc đến năm nay như một nút thắt định mệnh. Trong số đó, những lời tiên đoán của Brandon Biggs và Craig Hamilton Parker đã gây rung động, đặc biệt là với châu Á. Triết lý nhân sinh mến chào quý vị khán thính giả đang theo dõi chương trình trên kênh Triết lý nhân sinh. Trong một bài viết mới nhất gần đây, Brandon Biggs, một nhà ngoại cảm từng gây chấn động với nhiều khải tượng trùng khớp với thực tế, đã đưa ra một lời cảnh báo gây rung động về một cơn sóng thần sẽ tấn công một cường quốc ven Thái Bình Dương. Theo ông, cơn sóng thần này không báo trước, không khoan nhượng. Điều khiến ông rùng mình là nó không đơn thuần là thiên tai, mà là bản án cuối cùng dành cho một thế giới đang đánh mất lương tri. Trong giấc mơ của tôi, những bức tường nước đen ngòm cao hàng chục mét cuộn trào từ lòng Thái Bình Dương, gào thét lao vào các bờ biển như thể thiên nhiên đang nổi giận. Thành phố bị nhấn chìm, tiếng kêu cứu vang lên, nhà cửa, cầu cống, xe cộ bị cuốn phăng như đồ chơi. Nhưng điều khiến tôi bàng hoàng nhất không phải là sức mạnh hủy diệt của sóng thần, mà là sự vô cảm và trống rỗng của con người trong khoảnh khắc cận kề tuyệt vọng. Mặc dù Brandon không gọi tên một quốc gia cụ thể, nhưng những gì ông mô tả rất rõ nét. Một quốc gia châu Á hiện đại, thịnh vượng, nổi bật với công nghệ cao nằm ven Thái Bình Dương. Đây từng là hình mẫu phát triển cho khu vực, là nơi được tôn vinh vì khả năng quản trị và văn minh. Thế nhưng, trong khải tượng, ông thấy nơi này bị tách làm đôi bởi một vết nứt địa chất khổng lồ. Nước biển tràn vào, nuốt chửng những gì con người từng xây dựng. Các tòa nhà chọc trời đổ sập trong giây lát, con người dân chỉ biết bỏ chạy trong hoảng loạn. Brandon muốn cảnh báo, không chỉ là một tai họa vật lý, sóng thần, theo cách ông nhìn nhận, chính là biểu tượng cho sự nổi giận của tự nhiên trước một nhân loại ngày càng đánh mất lương tri. Ông nói, khi đạo đức không còn, lòng trắc ẩn biến mất, thì không cần đến vũ khí hủy diệt, chính thiên nhiên sẽ lên tiếng. Khải tượng ông thấy như một phép thử cuối cùng. Khi tai họa ập đến, con người sẽ phản ứng như thế nào? Họ sẽ quay lại với nhau, hay sẽ dẫm đạp lên nhau để sống sót, sẽ cầu xin tha thứ hay tiếp tục phủ nhận trách nhiệm? Brandon còn nhấn mạnh một điều khiến nhiều người suy ngẫm. Thiên tai không bao giờ là ngẫu nhiên. Ông tin rằng sự tàn phá thiên nhiên, lòng tham vô độ và việc ngày càng xa rời các giá trị đạo đức đã khiến trái đất mất cân bằng. Sóng thần chỉ là hình thức biểu hiện cuối cùng của một chuỗi phản ứng liên hoàn, và con người là kẻ khởi đầu. Trong giấc mơ, ông còn thấy hệ thống cảnh báo bị vô hiệu hóa, các kênh truyền thông lớn im lặng và đám đông hoảng loạn vì không biết tin vào đâu. Ông kể rằng tiếng kêu cứu ám ảnh nhất không đến từ nơi sụp đổ, mà từ những người bị bỏ lại, những đứa trẻ, người già, những ai không có cơ hội chạy trốn. Và trong khung cảnh hỗn loạn đó, ông nhìn thấy rất rõ biểu cảm của con người trống rỗng, không phải sợ hãi, mà là mất phương hướng hoàn toàn. Theo ông, đây là điều đáng sợ nhất khi con người sống quá lâu trong tiện nghi. Họ quên mất bản năng sinh tồn thật sự và mất luôn cả khả năng cảm nhận lẽ thật. Brandon kết lại khải tượng bằng một câu nói rắn rỏi: sóng thần không đáng sợ bằng một xã hội đã mất linh hồn. Với ông, điều duy nhất có thể cứu nhân loại không phải là công nghệ hay tiền bạc, mà là đức tin, lòng trắc ẩn và sự tỉnh thức. Ông không ép buộc ai tin vào những gì mình thấy, nhưng khẳng định nếu chúng ta không thay đổi cách sống, không quay lại với sự chân thành, khiêm nhường và biết ơn, thì ngày những bờ biển bị nhấn chìm không còn xa nữa. Đó không phải là tiên tri, đó là hệ quả. Không chỉ dừng lại ở hình ảnh sóng thần tàn phá, Brandon Biggs tiếp tục chia sẻ những khải tượng đáng sợ hơn nhiều. Một chuỗi địa chấn toàn cầu đang dần hiện ra trong giấc mơ mà ông mô tả. Mặt đất nứt toác như bị xé toạc ra bởi một bàn tay vô hình. Những dòng dung nham đỏ rực trào lên từ sâu trong lòng đất, thiêu rụi mọi thứ trên đường đi. Các trận động đất không xảy ra đơn lẻ, mà nối tiếp nhau như những mắt xích của một hiệu ứng domino. Từ lục địa này sang lục địa khác, không quốc gia nào đứng ngoài vòng xoáy khủng hoảng. Với Brandon, đây không phải là lời tiên tri kiểu giật gân, mà là lời cảnh báo mang tính toàn cầu dành cho nhân loại đang mê ngủ giữa ánh sáng văn minh giả tạo.
Tại Hoa Kỳ, Brandon nhìn thấy sự rạn nứt không chỉ trên mặt đất mà còn trong lòng xã hội. Ông mô tả những khung cảnh nơi các tòa nhà tài chính lớn rung lắc, các sàn giao dịch ngưng hoạt động, người dân đổ xô rút tiền, niềm tin vào hệ thống tài chính sụp đổ như lâu đài cát. Ông thấy rõ sự phân cực ngày càng trầm trọng khi con người không còn tìm kiếm chân lý mà chỉ chăm chăm bảo vệ phe phái của mình. Trong giấc mơ, ông nhìn thấy những cuộc biểu tình, đốt phá và cả sự cô lập tâm linh khi con người đặt niềm tin vào hệ thống hơn là vào lương tâm. Tại Canada, khải tượng ông nhìn thấy còn lạnh lẽo hơn. Không phải động đất, không phải sóng thần mà là sự quay lưng của con người với đức tin. Brandon mô tả những nhà thờ trống rỗng, những mục sư không còn giảng về sự thật mà chiều theo thị hiếu xã hội. Ông thấy một thế hệ trẻ không còn biết đến danh xưng Chúa và một xã hội dần mục rữa khi gốc rễ đạo đức bị cắt đứt. Ông gọi đó là một cuộc động đất vô hình, nơi các giá trị đạo lý bị nhấn chìm không tiếng động, và điều đó còn nguy hiểm hơn bất kỳ thảm họa thiên nhiên nào. Brandon nhấn mạnh rằng những hình ảnh này không phải là ngẫu nhiên, càng không phải là sản phẩm của trí tưởng tượng. Theo ông, đây là hệ quả tất yếu của một quá trình dài mà nhân loại đã đẩy lùi những điều thiêng liêng ra khỏi đời sống. Trong thế giới ngày nay, vật chất được tôn sùng nhưng tinh thần bị xem thường. Con người đầu tư hàng tỷ đô để khám phá vũ trụ, nhưng không dành nổi vài phút để soi xét tâm hồn mình. Ông đặt câu hỏi, một hành tinh hiện đại đến đâu nếu tâm linh của cư dân trên đó đã chết lặng? Điều đáng sợ nhất theo Brandon là sự trùng lặp giữa những gì ông thấy và thực tế đang diễn ra. Ông thấy những trung tâm tài chính lung lay và rồi thị trường toàn cầu rung động. Ông thấy các quốc gia phát triển dần quay lưng với các giá trị truyền thống và rồi bất ổn xã hội lan rộng. Ông thấy người dân bắt đầu mất phương hướng và rồi các hiện tượng tâm thần, lo âu, trầm cảm gia tăng chưa từng có. Brandon khẳng định chúng ta đang bước vào một cuộc địa chấn không chỉ trong lòng đất mà trong cả linh hồn con người. Tuy nhiên, điều khiến ông lo lắng hơn tất cả là phản ứng thờ ơ của con người. Những hình ảnh ông mô tả, động đất, nứt đất, xã hội hỗn loạn đều là dấu hiệu cảnh báo. Nhưng thay vì thức tỉnh, nhiều người lại chế giễu, thậm chí xem đó như một trò giải trí. Brandon nói, khi con người không còn sợ, không phải vì họ dũng cảm, mà vì họ đã mất cảm giác. Sự vô cảm đó, theo ông, sẽ dẫn nhân loại tới vực thẳm. Brandon không đưa ra dự đoán về ngày giờ cụ thể, cũng không vẽ ra bản đồ chi tiết những nơi sẽ bị ảnh hưởng. Ông không muốn tạo ra hoảng loạn, nhưng ông tin rằng nếu con người không thay đổi, thì những gì ông thấy chỉ là bước đầu của một chuỗi khủng hoảng chưa từng có. Đó không chỉ là sự sụp đổ vật chất, mà là sự vỡ nát của nền văn minh tự hào là tiến bộ. Dự đoán của Craig Hamilton Parker về giữa năm 2025, biến động và thanh lọc. Một nhân vật kỳ lạ khác, một nhà tiên tri hiện đại tên là Craig Hamilton Parker, cũng đã đưa ra những lời phải dùng mình. Không phải là nhà khoa học hay học giả nổi tiếng, nhưng Craig Parker lại được cộng đồng quốc tế đặc biệt chú ý vì những giấc mơ tiên tri và khả năng trực giác thông qua thiền định. Ông từng dự đoán chính xác nhiều sự kiện lớn như vụ va chạm tàu chở dầu ở Bắc Hải vào tháng 5 năm 2025, hay thậm chí là đại dịch COVID-19 và Brexit. Dự của ông không chỉ dừng lại ở châu Âu hay Mỹ, mà còn lan rộng đến châu Á, nơi ông cảnh báo về một biến cố lớn có thể xảy ra vào giữa năm 2025. Ông không phân tích dữ liệu phức tạp hay sử dụng thuật toán, mà chỉ dựa vào trực giác sau những lần thiền định sâu. Trong số những lời tiên tri gây tranh cãi nhất của Craig Hamilton Parker về giữa năm 2025, có một cảnh báo khiến cả thế giới, đặc biệt là châu Á, phải rùng mình. Một quốc gia lớn sẽ đối mặt với nguy cơ sụp đổ. Dù không nêu đích danh, nhưng những dấu hiệu được Parker mô tả lại trùng khớp kỳ lạ với tình hình hiện tại của Trung Quốc. Theo Craig, sự sụp đổ không phải là một cuộc khủng hoảng bùng nổ ngay tức thì, mà sẽ bắt đầu bằng rạn nứt mềm, lan dần trong nội bộ hệ thống kinh tế và chính trị. Và nếu không kiểm soát kịp, một cú sốc thực sự có thể xảy ra ngay giữa năm 2025. Từ năm 2023 đến nay, Trung Quốc liên tục đối mặt với các vấn đề như nợ xấu chồng chất, doanh nghiệp bất động sản lớn phá sản như Evergrande hay Country Garden, và tăng trưởng trì trệ bất chấp các biện pháp kích cầu.
Các báo cáo của IMF cũng cho thấy Trung Quốc đang chịu áp lực từ sự già hóa dân số, tỷ lệ thất nghiệp thanh niên tăng cao và niềm tin tiêu dùng suy giảm nghiêm trọng. Craig không phải chuyên gia tài chính, nhưng những hình ảnh mà ông nhìn thấy trong lúc thiền định như sự xáo trộn trong nội bộ, các cuộc biểu tình quy mô lớn và thay đổi quyền lực đột ngột đã khiến nhiều người liên tưởng đến một Trung Quốc đang đứng trước ngã rẽ. Tiếp nối những dự cảm đen tối về châu Á, lời tiên tri của Craig Hamilton Parker về Biển Đông giữa năm 2025 khiến nhiều người không khỏi lo lắng. Ông cảnh báo về khả năng xảy ra va chạm quân sự hoặc tai nạn nghiêm trọng tại khu vực này, có thể liên quan đến Mỹ, Trung Quốc và Australia. Thực tế, tình hình Biển Đông đang ngày càng căng thẳng. Vào ngày 21 tháng 4 năm 2025, Mỹ và Philippines đã khởi động cuộc tập trận Balikatan với sự tham gia của hơn 14.000 binh sĩ cùng các vũ khí hiện đại. Cuộc tập trận kéo dài 3 tuần này nhằm tăng cường khả năng phòng thủ và phản ứng trước các mối đe dọa trong khu vực. Trong khi đó, Trung Quốc tiếp tục gia tăng hoạt động quân sự tại Biển Đông. Họ đã tiến hành các cuộc tập trận bắn đạn thật và triển khai tàu chiến đến gần vùng biển của Australia. Lo ngại cho các quốc gia trong khu vực, Australia và New Zealand đã phải điều động lực lượng để theo dõi sát sao các hoạt động này. Những diễn biến này cho thấy nguy cơ xảy ra xung đột tại Biển Đông là hoàn toàn có thể xảy ra. Một sự cố nhỏ như va chạm giữa tàu ngầm hoặc máy bay có thể châm ngòi cho một cuộc khủng hoảng lớn hơn, kéo theo sự gia tăng của nhiều quốc gia và gây ảnh hưởng đến toàn cầu. Tiếp nối những dự đoán về xung đột và khủng hoảng chính trị, Craig Parker còn đưa ra những cảnh báo đáng lo ngại về thiên tai trong năm 2025. Ông cho rằng trái đất đang gửi đi những tín hiệu cảnh báo thông qua các thảm họa tự nhiên, phản ánh hậu quả từ hành vi của con người. Một ví dụ điển hình là trận động đất mạnh 7.6 độ xảy ra tại bán đảo Noto, Nhật Bản vào ngày 1 tháng 1 năm 2024, khiến ít nhất 600 người thiệt mạng và hơn 1.500 người bị thương. Đây là trận động đất chết chóc nhất tại Nhật Bản kể từ năm 2011, kèm theo cảnh báo sóng thần và gây ra thiệt hại ước tính lên tới 18 tỷ đô la. Tại Ý, núi lửa Etna đã phun trào mạnh vào tháng 11 năm 2025, tạo ra các cột tro bụi và dung nham ảnh hưởng đến các khu vực lân cận. Ngoài ra, núi lửa Stromboli cũng ghi nhận các vụ nổ năng lượng cao và dòng dung nham chảy xuống sườn núi. Parker tin rằng những hiện tượng này không chỉ là kết quả của tự nhiên, mà còn là hệ quả từ những hành động thiếu suy nghĩ của con người đối với môi trường. Ông nhấn mạnh rằng, nếu chúng ta không thay đổi cách sống và hành xử với trái đất, những thảm họa tương tự sẽ tiếp tục xảy ra, thậm chí còn nghiêm trọng hơn. Trong bối cảnh những dự đoán về thiên tai của cả Brandon Biggs và Craig Hamilton Parker, chúng ta đang chứng kiến những diễn biến thời tiết phức tạp. Hiện tại, theo Cục Quản lý Thiên văn, Địa vật lý và Khí quyển Philippines, Pagasa, một vùng áp thấp đang hoạt động trong khu vực dự báo của Philippines, có khả năng cao phát triển thành bão trong 24 giờ tới. Nếu hình thành, cơn bão sẽ được đặt tên là Auring, trở thành cơn bão đầu tiên bên trong PAR trong tháng 6 này. Trong khi đó, tại Biển Đông phía tây Luzon, một cơn bão nhiệt đới khác, bão Wu-tip, đã mạnh lên thành cơn bão số 1 trên Biển Đông trong năm 2025. Theo Trung tâm Khí tượng Quốc gia Trung Quốc NMC, bão Wu-tip đang hướng về các vùng ven biển phía nam Trung Quốc như Hải Nam và Quảng Đông, dự kiến sẽ đổ bộ vào ngày 13 tháng 6, sớm hơn gần 2 tuần so với trung bình nhiều năm. Sau khi đổ bộ, bão sẽ suy yếu và di chuyển về phía Đông Bắc. Dự báo từ nay đến cuối tuần, các tỉnh như Hải Nam, Quảng Đông và Quảng Tây sẽ hứng chịu mưa lớn diện rộng. Trong đó Trung và Đông Hải Nam có thể nhận lượng mưa từ 100 đến 200 mm. Các cơ quan khí tượng Trung Quốc đã ban hành cảnh báo cấp 4 về bão và sóng lớn, yêu cầu các phương tiện hàng hải và công trình ngoài khơi chuẩn bị ứng phó. Trung Quốc đã kích hoạt cơ chế ứng phó khẩn cấp, cử các đoàn công tác đến Hải Nam và Quảng Đông để hỗ trợ công tác phòng chống thiên tai. Các địa phương được yêu cầu rà soát cây xanh, kết cấu tạm và hệ thống thoát nước đô thị để tránh thiệt hại thứ cấp như ngập lụt, lở đất hay lũ quét. Craig Hamilton Parker
cũng đưa ra những cảnh báo đáng lo ngại về các cuộc tấn công cực đoan có thể xảy ra trong năm 2025. Ông dự đoán rằng một vụ tấn công bằng vũ khí hóa học có thể xảy ra tại một thành phố lớn ở châu Âu như London hoặc Berlin, với quy mô tương đương thảm kịch Charlie Hebdo năm 2015. Điều này phản ánh sự gia tăng của chủ nghĩa cực đoan và sự chia rẽ xã hội ngày càng sâu sắc trong các nền dân chủ phương Tây. Không chỉ dừng lại ở châu Âu, Parker cảnh báo về nguy cơ các sự kiện tương tự xảy ra ở Đông Nam Á. Sự lan rộng của tư tưởng cực đoan và bất ổn xã hội có thể tạo điều kiện cho các nhóm cực đoan lợi dụng tình hình để thực hiện các hành động bạo lực. Niềm tin, lối thoát duy nhất trước khủng hoảng. Khi những biến cố dồn dập đổ xuống khắp thế giới, từ khủng hoảng kinh tế, chính trị cho đến thiên tai và chia rẽ xã hội, Craig Parker không chỉ nhìn sự việc qua lăng kính vật chất. Ông từng nói trong một buổi chia sẻ về thiền định, những gì xảy ra bên ngoài chỉ là phản ánh năng lượng nội tâm của nhân loại. Với Parker, cầu nguyện, thiền định và sống thiện là yếu tố có thể giúp xoay chuyển vận mệnh, không chỉ của cá nhân mà cả cộng đồng. Ông tin rằng năm 2025, nếu thật sự là một năm thanh lọc, thì đó không chỉ là giai đoạn khủng hoảng, mà còn là cơ hội để nhân loại tái sinh trong sự tỉnh thức. Craig Hamilton Parker chưa bao giờ khuyến khích nỗi sợ hãi. Những dự đoán của ông không phải để dọa nạt hay gây hỗn loạn, mà để đánh thức như một tiếng chuông cảnh tỉnh giữa cơn mê. Ông từng nói, nếu thế giới đang rung chuyển, hãy trở thành một điềm tĩnh. Một câu nói ngắn nhưng như một lời dẫn đường. Giữa muôn vàn biến cố, điều duy nhất ta có thể kiểm soát chính là bản thân. Và cũng chính từ đó ta tạo ra ảnh hưởng tới môi trường xung quanh. Nếu mỗi người đều biết quay về với lòng thiện, sống tử tế, giữ đạo đức như kim chỉ nam, thì dù ngoài kia có giông bão, trong lòng vẫn là một miền bình yên. Brandon Biggs cũng khẳng định rằng những khải tượng ông nhận được, dù mang tính cảnh báo nghiêm khắc, nhưng chưa bao giờ nhằm gieo rắc tuyệt vọng. Ngược lại, chúng là lời nhắc nhở cuối cùng rằng con người vẫn còn cơ hội nếu biết dừng lại và sống đúng với bản chất thiện lương của mình. Brandon kể về một phương pháp cổ truyền có nguồn gốc từ thời Trung Quốc cổ đại, từng được áp dụng trong thời kỳ dịch bệnh. Người bệnh sẽ viết ra những lỗi lầm mình đã phạm phải trong đời, thả xuống nước như một hình thức xưng tội với thiên địa rồi cam kết sửa đổi. Kỳ lạ thay, theo truyền thuyết, nhiều người nhờ đó đã khỏi bệnh. Điều này không chỉ mang tính tâm linh mà còn là một liệu pháp tinh thần sâu sắc. Khi con người đối diện với lỗi lầm bằng thái độ trung thực và thành tâm, sự chữa lành, thể chất lẫn tinh thần mới thật sự bắt đầu. Brandon không cổ vũ một tôn giáo cụ thể, không khuyến khích ai phải tin mù quáng. Ông nhấn mạnh rằng đức tin thật sự không nằm ở nghi lễ mà ở hành động. Đức tin không phải là đi lễ mỗi tuần mà là sống tử tế mỗi ngày. Không phải là nói những lời hoa mỹ mà là biết giúp người khi họ cần. Ông gọi đó là niềm tin thực chiến. Thứ không nằm trên sách vở mà bộc lộ rõ ràng nhất khi con người đứng giữa lựa chọn ích kỷ và vị tha. Ông nói bạn không cần ngào tên Thượng Đế để được cứu. Bạn chỉ cần sống như thể bạn biết có một đấng đang dõi theo mọi hành động của mình. Brandon đặc biệt nhấn mạnh đến tâm thế của một đứa trẻ, thứ ông coi là hình mẫu cho sự thuần khiết thật sự. Một đứa trẻ không cầu nguyện để đổi lấy lợi ích. Nó cầu nguyện vì tin tưởng, vì yêu thương. Nó không đến với cha mẹ để mặc cả, mà đến để tìm sự che chở. Với ông, khi một người lớn có thể quay lại với cảm xúc trong trẻo ấy, không toan tính, không giả tạo, thì dù thế giới ngoài kia có biến động, họ vẫn có thể giữ được sự bình an nội tâm. Trong khải tượng, Brandon thấy những vùng đất rung chuyển, nhưng ông cũng thấy những cộng đồng nhỏ, những nhóm người cùng nắm tay nhau, cầu nguyện, chia sẻ lương thực, đùm bọc lẫn nhau. Đó là những vùng an toàn tâm linh giữa biển khủng hoảng. Và điều đặc biệt là những nơi này không có tường rào, không có vũ khí, chỉ có lòng nhân ái và niềm tin. Ông khẳng định sẽ có sóng gió, nhưng sẽ có người đứng vững. Họ không mạnh hơn, không giàu hơn, họ chỉ sống đúng hơn. Brandon không hứa rằng nếu ai làm theo lời ông thì sẽ thoát khỏi thiên tai, nhưng ông tin rằng nếu sống đúng, con người sẽ có sức mạnh để vượt qua. Bởi khủng hoảng thật sự không phải là sóng thần hay động đất, mà là khi con người mất khả năng yêu thương, mất niềm tin, mất phương hướng. Khi đó dù thế giới có bình yên thì lòng người vẫn là hoang mạc. Ngược lại, khi còn giữ được đức tin thì ngay giữa đổ nát người ta vẫn có thể tìm thấy hy vọng. Ông nói rõ,
Tôi không nói để ai sợ hãi, tôi nói để ai đó bắt đầu sống thật. Với Brandon, điều quan trọng không phải là chuẩn bị bao nhiêu thực phẩm hay hầm trú ẩn, mà là chuẩn bị nội tâm, sẵn sàng đối diện với mọi mất mát mà không đánh mất bản thân. Ông nhấn mạnh cơn địa chấn lớn nhất là sự thay đổi trong tâm hồn. Nếu bạn giữ được phần người trong mình, bạn đã sống sót. Brandon cũng cảnh báo về niềm tin giả, một dạng tín ngưỡng hình thức nơi con người nghĩ rằng chỉ cần làm đủ nghi thức là được bảo vệ. Ông cho rằng loại niềm tin này không có sức mạnh. Nó giống như mặc áo giáp giấy giữa trận chiến. Chỉ niềm tin thật được chứng minh qua hành động, qua sự tha thứ, qua việc yêu thương kẻ khó yêu thương mới là nền tảng thật sự khi giông bão kéo đến. Ông khẳng định chúng ta không được chọn hoàn cảnh, nhưng chúng ta được chọn cách sống. Và mỗi ngày, mỗi lựa chọn của bạn đang hoặc xây một ngôi nhà vững chắc trên đá, hoặc đang dựng tạm một túp lều trên cát. Khi cơn bão đến, sự thật sẽ được phơi bày và khi ấy không còn kịp sửa chữa nữa. Cuối cùng, Brandon kết thúc lời chia sẻ của mình bằng một câu nói vừa giản dị, vừa đầy sức nặng. Đừng hoảng loạn, hãy sống đúng. Đó không phải là một khẩu hiệu, mà là một định hướng. Một kim chỉ nam giữa thời đại đầy hỗn loạn. Sống đúng không có nghĩa là sống hoàn hảo, mà là sống với trái tim tỉnh thức, tử tế và can đảm. Khi đó, dù sóng thần có đến, dù đất có rung chuyển, con người vẫn có thể giữ được bản thể. Và biết đâu, chính sự thay đổi âm thầm đó mới là thứ cứu rỗi cả một thế hệ đang lạc hướng.